Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 51, sau một đoạn thời gian di chuyển, Tiêu Viêm cùng mọi người cuối cùng cũng tiến về tới gần Gia Mã Đế Quốc. Thế nhưng cũng trong lúc này, ở trấn Quỷ Quan, tòa thành bên ngoài biên ải Gia Mã Đế Quốc đã có chút động tĩnh không nhỏ. Bởi vậy ngay lập tức, Tiêu Viêm cùng một vài cường giả đã liền rời khỏi thuyền xuống đêm động tĩnh này rốt cuộc tới từ đâu. Còn ở phía dưới, bầu không khí lúc này đang vô cùng căng thẳng, hai phe nhân mã đang nhìn đối đầu đang nhìn nhau gay gắt. Vũ khí sáng loáng dưới sự chiếu rọi của ánh mặt trời mang theo vài phần sát ý. Cầm cây búa trong tay, Mộc Thiết vung lên liềm phá tan đi đám người vây quanh. Cuối cùng, sau một vài lời võ mồm qua lại, nhân vật giấu mặt sau lưng đám người kia cuối cùng cũng lộ diện. Nương theo đó, trưởng lão Vân Phàm của Vân Lam Tông cũng từ từ xuất hiện và nhanh chóng bước tới đối diện với Mộc Thiết. Sau đó, thanh âm hắn ta đã liềm vang lên nói: "Mộc Thiết thống lĩnh, đúng nhiều lời, tự ngươi mang binh phủ giao ra đây đi." Nghe vậy, Mộc Thiết thẳng thừng cầm chiếc rìu lớn trong tay chỉ thẳng về phía trước quát lớn nói: "Vân Lam Tông phản quốc chắc chắn sẽ bị người phỉ nhổ. Mộc Thiết ta, thân là tướng quân của đế quốc, nếu đầu hàng các ngươi, đừng nói đến người ngoài mà ngay bản thân ta cũng tự coi thường mình." "Được, nếu ngươi đã ngoan cố như vậy thì đừng trách lão phu độc ác. Ha ha, từ khi đột phá tới đấu vương, ta cũng chưa giao thủ cùng ai. Hôm nay, cho dù bỏ mạng trong tay ngươi cũng coi như không quá thiệt thòi." Nghe vậy, Vân Phàm hai mắt híp lại, một cỗ đấu khí hùng hậu vô cùng từ trong cơ thể chậm rãi tuôn ra, lan tỏa khắp nơi này. Phía đối diện, sắc mặt Mộc Thiết cũng dần ngưng trọng, cầm cái búa lớn chắc trong tay, đấu khí trong cơ thể cũng vận chuyển đến cực hạn. Thế nhưng, ngay lúc hai cỗ khí thế cường hãn chuẩn bị va chạm vào nhau thì đột nhiên từ trên trời cao, thanh âm quen thuộc đã vang lên nói: "Ha ha ha, 3 năm rồi đi, không nghĩ tới Vân Lam Tông lại kiêu ngạo đến như vậy, quả nhiên là nằm ngoài dự liệu, xem ra dã tâm của Vân Sơn lão cẩu không nhỏ." Âm thanh vừa dứt, từ trên trời cao, ẩn sau lớp mây mờ, bóng dáng của Tiêu Viêm dẫn theo rất nhiều cao thủ cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, Vân Phàm có chút kinh hãi, ngay lập tức thanh âm đã liềm vang lên nói: "Đây là chuyện của Vân Lam Tông, khuyên các vị không nên xen vào." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười lớn nói: "Ha ha, quả nhiên là Vân Lam Tông." Dứt lời, thân ảnh Tiêu Viêm như tia chớp, chỉ trong phút chốc đã dẫn theo mọi người phóng người xuống phía dưới. Nương theo thân ảnh mọi người đáp xuống, mặt đất cũng rung động kịch liệt, khói bụi mịt cùng kình khí bắn ra, làm Vân Phàm liền bị chấn bay ngược lại. Đến khi khói bụi qua đi, thân ảnh Tiêu Viêm đầy uy mãnh cùng 8 người cũng liền hiện ra. Thấy vậy, thanh âm sợ hãi của Vân Phàm đã liềm vang lên nói: "Không biết rốt cuộc các hạ là người phương nào? Lão phu Vân Phàm là trưởng lão của Vân Lam Tông, tông chủ là Vân Sơn, không biết các hạ có từng nghe qua hay không?" Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhạt đáp: "Vân Sơn, nghe qua, ta cùng hắn có quan hệ không nhỏ." Ở phía đối diện, nghe những lời này, Vân Phàm mới thở phào nhẹ nhõm, còn Mộc Thiết ánh mắt lại có chút khó coi. Thế nhưng, thanh âm của Tiêu Viêm đột nhiên vang lên nói: "Mộc Thiết đại ca, không cần sợ hãi như vậy, ân tình năm đó ta vẫn ghi sâu trong lòng." Nghe vậy, thanh âm Mộc Thiết run rẩy đáp: Ngươi là Tiêu Viêm?" Ở bên cạnh, Vân Phàm sắc mặt tái mét nhìn Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm, làm sao có thể, người vẫn còn sống sao?" "Lão cẩu Vân Sơn kia cũng còn sống, ta đương nhiên cũng phải sống." Nói dứt lời, ánh mắt sắc lẹm của Tiêu Viêm liền quét qua người hắn ta, khiến tên kia run sợ. Thế nhưng, thanh âm của hắn lại đột nhiên vang lên quát: "Tất cả nghe lệnh, lấy mạng Tiêu Viêm cho ta." Nên theo lời nói hắn ta chấm dứt, đám người kia đã liền lao lên hướng về phía Tiêu Viêm công kích. Thế nhưng, ngay khi thân hình bọn chúng khẽ động, hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm đã liền bạo phát. Nhưng theo đó, trái tim của đám người kia liền bị thiêu đốt mạnh mẽ, thân thể đang ở giữa không trung cũng liền nổ tung. Thấy vậy, Vân Phàm sợ hãi vô cùng. Còn Tiêu Viêm, thanh âm của anh ấy đã liền vang lên quát: "Vân Lam Tông, những việc các ngươi làm đối với Tiêu gia, ta sẽ trả lại gấp trăm lần. Hôm nay, liền trước tiên bắt đầu từ ngươi. Yên tâm, Vân Sơn lão cẩu cũng sẽ xuống dưới đó cùng các ngươi." Nghe vậy, Vân Phàm sợ hãi, ngay lập tức hai cánh khẽ động, hắn ta cũng liền phóng người lên định chạy trốn. Thế nhưng đáng tiếc, đúng vào lúc đó ở phía dưới, bàn chân khẽ động, hai cánh khai mở, Tiêu Viêm như tia chớp đã liền lao lên. Sau đó ở giữa không trung, lấy tốc độ kinh khủng, anh ấy xoay người, sau đó cước bộ tung ra, chỉ trong tích tắc đã đá trúng người tên kia. Trong khoảnh khắc va chạm, Vân Phàm bị cước bộ Tiêu Viêm đá trúng, liền tỏ ra đau đớn, cơ thể cũng liền bắn thẳng xuống dưới làm nơi đây rung động kịch liệt. Khi khói bụi biến mất, mặt đất liền bị nứt ra một khoảng rộng. Ở chính giữa, thân ảnh Vân Phàm cũng chậm rãi đứng lên nhìn Tiêu Viêm quát: "Tiêu Viêm, nếu ngươi lấy mạng ta, Vân Sơn tông chủ chắc chắn sẽ không tha cho ngươi. Lần trước ngươi có thể may mắn thoát được, lần này e rằng sẽ không có vận khí tốt như vậy đâu." Nghe vậy, hỏa diễm trong tay Tiêu Viêm chợt bạo động, sau đó mang theo cỗ năng lượng cực kỳ khủng bố, anh ấy liền phóng thẳng về phía trước đánh trúng người Vân Phàm. Sau đó, thanh âm của anh ấy đã liền vang lên nói:
Vân Lam Tông hủy Tiêu gia ta, mối thù này ta sẽ từng chút trả lại gấp bội. Sau này, phàm là người của Vân Lam Tông gặp một cái, ta sẽ lấy mạng một cái. Lão cẩu Vân Sơn kia sớm hay muộn rồi cũng đến lượt hắn. Nói dứt lời, bàn tay Tiêu Viêm nắm lại, thân thể của Vân Phàm cũng liền hóa thành tro tàn, rồi từ từ biến mất trong hư vô. Thấy vậy, Mục Thiết giật mình, còn Tiêu Viêm chậm rãi quay đầu, nhìn ông anh ấy nói: "Mục Thiết đại ca, 3 năm không gặp. Ngươi thật sự là Tiêu Viêm? Tại Gia Mã Đế quốc này còn có những người khác dám gọi là Tiêu Viêm sao?" "Mục Thiết đại ca, việc năm đó đa tạ." "Tiêu Viêm huynh đệ, thật ra năm đó là ta thu được tin tức từ gia tộc nhắc nhở, nếu có thể hãy âm thầm giúp đỡ ngươi một ít." "Ha ha, Mục ra sao? Tiêu Viêm nhớ kỹ." "Tiêu Viêm huynh đệ, mặc kệ như thế nào cũng đa tạ ngươi hôm nay ra tay. Nếu không, sợ rằng quỷ kế của Mông Lực sẽ thực hiện được. 3 năm không trở về Gia Mã Đế quốc, không biết Mục Thiết đại ca có thể nói với ta tình hình hiện tại trong đế quốc được không? Đế quốc mấy năm nay đúng là thời buổi rối loạn, tất cả những việc này đều do Vân Lam Tông dựng lên." Không đến nửa năm sau, khi người rời khỏi Gia Mã Đế quốc, Vân Lam Tông đột nhiên có những hành động kỳ lạ. Những hành động mờ ám của bọn họ, e rằng hoàng thất cùng tam đại gia tộc đều có sự phát hiện, thế nhưng không thế lực nào dám ngăn cản. Về sau, Vân Lam Tông tiêu diệt Tiêu gia, chuyện này đã làm đế quốc xôn xao một hồi. Nghe tới đây, bàn tay Tiêu Viêm nắm chặt. "Mục Thiết đại ca có biết tộc nhân còn xuất lại của Tiêu gia ta ở nơi nào không? Cái này ta cũng không rõ lắm, nhưng nếu Tiêu Viêm huynh đệ muốn tìm kiếm, ta đề nghị ngươi nên tới Mễ Đặc Nhĩ gia tộc." "Mễ Đặc Nhĩ gia tộc sao?" Nghe tới đây, Tiêu Viêm chợt trầm ngâm một hồi, những hình ảnh năm đó Hải lão cùng Nhã Phi cứu mạng chính mình lại hiện lên trong mắt anh ấy. "Tiêu Viêm huynh đệ, lần này ngươi trở về, e là sẽ có động tĩnh không nhỏ." "Chỉ là nhằm vào Vân Lam Tông mà thôi, Mục Thiết đại ca có được tin tức gì của Vân Sơn hay sao?" "Cái cấp độ cường giả kia, ta làm sao có khả năng có tin tức gì của hắn. Thế nhưng hiện giờ, e rằng thực lực của Vân Sơn so với 3 năm trước đây ngày càng thêm mạnh." "Được rồi, Mục Thiết đại ca, không biết hiện giờ Vân Lam Tông là do ai trưởng quản?" "Không có thể là ai được, tự nhiên là Vân Sơn rồi." "Vân Vận đâu? Nàng mới là tông chủ của Vân Lam Tông mà." "Vân Vận tông chủ sao? Không lâu sau khi ngươi rời đi Gia Mã Đế quốc, nàng bị Vân Sơn phế bỏ chức vị tông chủ, sau đó không hề quản lý việc trong tông nữa. Hiện giờ, nhất cử nhất động của Vân Lam Tông phần lớn đều do Vân Sơn chỉ dẫn. Nhìn vào chuyện phát sinh hôm nay, sợ rằng trong khoảng thời gian này, Vân Lam Tông sẽ bắt đầu động thủ với tam đại gia tộc của chúng ta. Rất có thể, Vân Lam Tông sẽ tìm Mễ Đặc Nhĩ gia tộc để khai đao trước tiên." Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình, sau đó nhìn Mục Thiết, anh ấy liền nói: "Mục Thiết đại ca, tin tức ta trở về Gia Mã Đế quốc còn nhờ ngươi giữ bí mật. Thời gian cấp bách, ta không thể ở đây lâu, Mục Thiết đại ca, nếu ngày sau có việc, cứ tới tìm Tiêu Viêm là được." Nói dứt lời, dẫn theo đông đảo cường giả, Tiêu Viêm rất nhanh cùng mọi người đã phóng người đi hướng về phía Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Và cũng trong lúc đó, ở tại Vân Lam Tông, sau khi phát lệnh cho Vân Phàm đi chiếm cứ biên ải, Vân Sơn đã liền sai thủ hạ đi hạ sát thủ đối với Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Nương theo đó, ở phần tiếp theo, một cuộc chiến đẫm máu cũng chuẩn bị diễn ra. Đến đây thì hết tập 52 và cũng là tập cuối của phần 5. Để biết thêm chi tiết về diễn biến tiếp theo, hãy theo dõi kênh để biết thêm chi tiết bạn nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!